18 xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ đến với chương trình vừa học tiếng Trung vừa học hát nhé. Bài hát của chúng ta hôm nay là một bài hát vô cùng quen thuộc bởi vì nó đã có bản nhạc hoa lời Việt đó là bài Người đến từ chiều Châu và bài này bản gốc ở trong tiếng Trung là bài Quân xin ú khuẩy Quân là hỏi, xin là trái tim hoặc là tấm lòng, ú là vô, khuẩy là điều hổ thẹn. Quân xin ú Quẩy là hỏi lòng mà không có gì hổ thẹn, tức là không hổ thẹn với lòng mình và để bất cứ ai kể cả là không học tiếng Trung thì khi nhìn vào vẫn có thể hát theo được. Chấn học sư đã thêm phần phiên âm màu xanh lá cây này để các bạn nhìn vào có thể hát theo được. và âm nào mà chấn học sư gạch chân và in chéo như thế này thì chúng ta sẽ bật hơi ra khi chúng ta hát nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng học từng câu của bài hôm nay. 不如意时不要埋怨 <laughs> nguyện Chấm chấm sứ tức là chấm chấm tờ sứ hầu khi gì đó Bù không rú ý như ý Bù rú ý sứ khi không được như ý Bù dạo đừng má nguyện oán trách hoặc trách móc Chúng ta cùng hát nhé Bù rú ý sứ bù yào má nguyện Bây giờ chúng ta hát lại và chúng ta nối sang câu sau nhé

Bú yào đừng chi nảy nản chí Chúng ta cùng hát nhé Chúa là lại sư bú yào chi nảy Lại nhé Chúa là lại sư bú yào chi nảy Chúng ta hát lại lần nữa nhé Chúa là lại sư bú yào chi nảy Bây giờ chúng ta nối hai câu vừa xong lại nhé. Bù rù sư bù yáo yên Chùa trở lại, sư bù yáo chí nê Sang hai câu tiếp theo Dân nâng chân thiên yên tuổi Cô yên lên Bạn sinh bạn mắng xeo chi bầy Bây giờ chúng ta sẽ đến với hai câu tiếp theo này nhé. Chẩn nấng chẩn thiên nguyên tuổi cu ý trừ liễn. Chẩn nấng nghĩa là sao có thể. Chẩn thiên cũng giống như từ chẩn thiên nghĩa là suốt ngày. Nguyên tuổi oán dần. cu ý trừ liễn. Đây là một thành ngữ nghĩa là tự thương thân xót phận. Cu nghĩa là cô đơn cô độc. Yển là cái bóng. Trừ là tự mình. Liễn nghĩa là thương, thương xót cu ý dư liền có nghĩa là tự mình nhìn vào cái bóng lẻ loi của mình mà thấy thương thân xót phận chúng ta cùng hát câu này nhé nâng chứng thiên duyên liền lại nhé nâng thiên duyên liền lại một lần nữa và chúng ta sẽ nối sang với câu sau nhé Căn năng trông thiên nguyên đối, cố ngẫm tự lèn, bán tỉnh bán mộng xiêu chí bê wei. Bán tỉnh, bán mộng, xiêu chí bê huê. bán là một nửa sinh là tỉnh, mộng là giấc mơ, bán tỉnh bán mộng là nửa tỉnh nửa mơ, xiêu chí nghĩa là tiêu cực, bê là nhỏ mọn, hèn mọn tức là tự mình cảm thấy rất là tự ti đặt mình ở một cái vị trí thấp hơn mọi người. Chúng ta cùng hát nhé. Ban xin ban mang siêu chi bệ hi Ban xin ban mang siêu chi bệ hi Bây giờ chúng ta nối lại hai câu này nhé. Chân nâng chân thiên duyên tuổi, cố ý lên. 半醒半梦，笑起悲欢。chúng ta sang đoạn tiếp theo nhé. 人生仿佛是起落的潮浪，人生仿佛是起落的潮浪，人生 đời người 仿佛是 tự như là 起落的潮浪，潮浪 là cơn sóng thủy triều。 chỉ là nhô lên, còn lùa là rớt xuống. Chỉ lùa tờ cháu là nghĩa là cơn sóng thủy chiều lúc lên lúc xuống. Các bạn chú ý là chữ tơ ở trong bài hát thì người ta hay hát thành ti nhé. Chúng ta hát lại nhé. Rần sân phong phu sư chỉ lùa đi cháu lăng. Lại lần nữa và chúng ta nối sang câu sau nhé.

chư chiên là giữa hai cái gì đó chuẩn niên tức là cái sự thay đổi trong suy nghĩ tâu trai chuẩn niên chư chiên nghĩa là đều ở trong cách suy nghĩ và cách nhìn nhận sư lý tâu trai chuẩn niên chưa chiên chúng ta hát lại nhé sư tư tâu trai chuẩn niên chưa chiên bây giờ chúng ta sẽ nối lại hai câu này nhé Rần sông phong phú sự chi lúa đi trao lăng sự duy đỡ đâu trái chùa niên chữ chiến chúng ta sẽ nói lại hai câu này lần nữa nhé Rần sân phong phú sự chi lúa đi trao lăng sự duy đỡ đâu trái trọn niên chữ Thành công, thất bại, đều yên cai, thản rán, miền tuổi. Bây giờ chúng ta sẽ học sang câu này nhé. Thành công, sư bại, tâu yên cai, thản rán, miền tuổi. Thành công, thành công, sư bại, thất bại, đều yên cai, đều nên thản rán, thản nhiên, miền tuổi đối mặt. Chúng ta cùng hát nhé. Chúng ta cùng hát lại nhé. Trường cung thất bại, Chúng ta hát lại lần nữa và chúng ta nối sang câu đằng sau nhé. Trường cung sư bại,

Chúa thua xuôi Đang chịu Quân xin U quên Sân minh Trắng cửa quay Bía chúa thua xuôi Sân minh sinh mệnh Trắng ở đây trong từ trắng giá Nghĩa là quả thực hoặc là thực sự Cửa quay đáng quý Bía đừng chua thua hoài phí Xuôi Thời gian hoặc là năm tháng chúng ta cùng hát nhé. 生命诚可贵，别蹉跎岁月。来 ạ 生命诚可贵，别蹉跎岁月。生命诚可贵，别蹉跎岁月。但求问心无愧。但求问心无愧。 tan ở đây giống như từ chỉ nghĩa là chỉ chiếu là cầu tức là cầu mong quần xin ủ khuẩy hỏi lòng mà không thấy hổ thẹn tan chiều quần xin ủ khuẩy chúng ta hát lại nhé tan chiều quần xin ủ khuẩy bây giờ chúng ta sẽ hát lại hai câu cuối cùng này nhé chúng ta có thể thấy là lời bài hát mang những ý nghĩa triết lý rất là sâu sắc ở trong cuộc sống phải không các bạn? Sau đây chúng ta sẽ cùng hát lại toàn bộ cả bài hát nhé. Bu 做着来世，不要气馁，怎能成天怨怼，孤影自怜，半醒半梦，消极卑微。 人生仿佛是起落的潮浪是的，是与得都在转念之间。成功、失败都应该坦然面对，生命诚可贵。 别蹉跎岁月，但求问心无愧。 Và thưa các bạn, buổi học tiếng Trung và học hát ngày hôm nay của chúng ta đến đây là hết. Vô cùng cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và ủng hộ tiếng Trung 518. Và bây giờ thì đến lúc để chúng ta nói lời tạm biệt với nhau rồi. Nếu như bạn nào muốn chấn học sư chỉnh cho bạn xem bạn hát đã được đúng hay chưa và cần chỉnh sửa chỗ nào thì các bạn có thể thu âm lại và gửi đến Facebook cho chấn học sư nhé. Bây giờ thì chấn học sư sẽ chào tạm biệt các bạn nhé. Bye bye, chào chào.